Không sao, vì không quan trọng lắm, vì đến đây là để trải nghiệm và có những niềm vui, chứ không phải vì con cá. Đó. Nghe im lo đi. Hôm nay tôi đưa con trai của tôi đi trải nghiệm ở Azun, đi bắt cá. Con trai của tôi tỏ ra rất là thích thú khi mà được ba đưa đi chơi. Vì ở nhà con trai của tôi xem điện thoại rất là nhiều với tivi, cho nên hôm nay tôi dành chút thời gian để đưa con trai của tôi đi chơi. Để sau này con trai của tôi có một tuổi thơ thật tuyệt vời. Nghe em đang can chưa cả? Út, dạ rốc tí mà. Bây giờ không sao, vì không quan trọng lắm, vì đến đây là để trải nghiệm và có những niềm vui, chứ không phải vì con cá. Đó. Nghe em lo tí nè. Dạ em lo tí. Ừ. Chụp em thôi, chụp em. Ôi dồi ôi. Ăn bờ. Ăn bru á. Cắn dê rồi lại.